Đây là cái hồng đột biến giá 10 tỷ chưa bán đó nha. Chào mọi người. Hôm nay là một ngày u ám, bầu trời đầy mây xám. Rồi tôi thì không có xám xịt cho mọi người. Hôm nay tôi cảm thấy hơi bị vui á. Không có dám nói là hôm nay là một ngày trọng đại nữa, sợ bị tổ trác. Cho nên nói là hôm nay là một ngày vui, bởi vì hôm nay tôi sẽ đi thu hoạch hồng giòn. Bây giờ là đang cuối thu ở Nam Bán Cầu. Tất cả các loại cây rụng lá trong mùa đông thì lá đã chuyển vàng, chuyển đỏ hết rồi. Và cây hồng giòn của mình cũng không ngoại lệ. Các bạn thấy lá của nó có đẹp không? Và nhìn những chùm quả nữa kìa. Tụi nó thiệt là dễ thương. Nghĩa rất là vui khi nhìn thấy những cái quả này nó chuyển từ màu xanh sang màu vàng, rồi màu cam, rồi cam đậm, báo hiệu một mùa thu hoạch sắp đến. Tôi không biết là sau khi mà tôi giới thiệu cây hồng của tôi xong thì mọi người nghĩ sao luôn á. Mọi người có vui không? Hay mọi người có ngạc nhiên không? Hay mọi người đang thất vọng? Đấy, trời, tôi tưởng đó cây hồng nó to lắm, ai ngờ chút ép. Thật ra thì đối với Nghĩa rất tự hào về cây hồng này. Bởi vì sao? Bởi vì nó là một trong những cái cây đầu tiên mà Nghĩa mang về trồng. Tức là sau khi mà Nghĩa trồng mấy cây họ cam quýt để trồng vào mùa hè, thì cái cây này là cây được trồng vào mùa đông. Cái năm đầu tiên mà Nghĩa dọn vào đây ở. Và cái cây này năm nay nó là năm thứ 4 và cũng là cái năm đầu tiên mà nó cho trái nè, 4 năm trời đó. Cho nên cái thời gian mà chúng ta trồng từ lúc mà nó chỉ là một cái khúc củi, chứ khoảng nhiêu đây nè. Đó, trên một cái nursery họ gửi về cho Nghĩa. Nghĩa trồng. Mà Nghĩa lúc đó Nghĩa rất là sợ nha, không biết là nó sống hay nó chết nữa. Rồi cuối cùng thì nó mọc lên được. Và cây này nè, thì nó cũng đã trải qua một cái lần mưa đá rồi. Tới giờ nếu mà nhìn trong cái thân này thì mọi người vẫn thấy nó là một số cái vết thương nó vẫn còn, nó vẫn chưa lành nữa đó. Đó. Và năm nay thì nó bắt đầu nó ra trái như thế này thì Nghĩa rất là mừng. Thêm một cái điều đặc biệt về cây này nữa, đó là hồng giòn ở Úc thì thường là người ta sẽ trồng mấy loại cây gọi là Fuzu nè, hoặc là Gyro nè. Đó. Nhưng mà cái cây này á, thì nó có tên là Suruga. Đó. Nó là một trong những cái loại hồng giòn cũng hơi bị hiếm ở Úc nha. Tại vì Nghĩa có đọc một vài báo thì người ta nói là nông dân hiện nay trồng rất là nhiều về Fuzu hoặc là Gyro. Nhưng mà hai loại hồng đó thì thường nó chín trước so với loại hồng Suruga này. Và người ta nói là muốn có thêm một cái loại hồng mà để kéo dài thêm cái mùa vụ cho nông dân á, thì nên trồng cái loại hồng này. Mà tới nay thì cái số lượng cây hồng Suruga thì cũng ít. Hồi đó lúc Nghĩa đặt mua trên nursery á, thì Nghĩa thấy cái tên lạ, Nghĩa đọc nhầm nó thành là Sugar, cho nên Nghĩa nghĩ là Sugar chắc là trái hồng này ngọt dữ lắm, nó không mua đi. Vậy nhà nó là Suruga. Nhưng mà dù sao thì nhờ cái sự nhầm đó mà Nghĩa có được cây hồng đặc biệt so với những người trồng hồng khác. Người ta chỉ là có thể là Fuzu hoặc là Gyro mà thôi. Đấy, còn bây giờ thì Nghĩa sẽ thu hoạch mấy trái hồng này. Đáng lẽ là Nghĩa tính chờ cho đến khi mà lá rụng hết rồi thì Nghĩa ra mới quay video cho mọi người coi cho nó đẹp. Nhưng mà tại vì mấy ngày nữa thì trời mưa, mà trái cây mà để cho trời mưa xuống thì mọi người là nó sẽ bị giảm độ ngọt, cho nên đòi hái vô cho rồi. Đây là lần đầu tiên mà cây hồng nó cho trái, cho nên là nó chỉ cho khoảng 15-16 trái thôi. Nhưng mà Nghĩa nghĩ rằng bao nhiêu đó cũng là đủ lắm rồi. Tại vì nếu mà cho nhiều quả quá thì cây nó cũng không có nuôi nổi. Bây giờ mọi người cùng theo dõi xem kênh Nghĩa hái quả hồng như thế nào nha. Trời ơi, chết tôi rồi. Tôi cắt một cái vô trong cái ngón tay của tôi chảy máu rồi mọi người. Lần nào cũng vậy, hôm trước thì đào khoai lang nói hôm nay là một ngày trọng đại thì gặp con sâu lang. Xong rồi là tổ trác đào không được mấy củ hết á. Bữa nay tới hôm nay là một ngày rất là vui. Ra cắt cái tay chảy máu. Người ta nói chảy máu có tiền. Hy vọng là có tiền đi nha. Đau quá.
Xin giới thiệu với mọi người một trái hồng rất là đặc biệt. Nhìn nè, mắc cười không? Mọi người có thấy một cây hồng nhỏ nhỏ không? Đây. Đây là cây hồng mềm. Nghĩa trồng nó 2 năm sau cây hồng giòn đó. Mà giờ nó lớn cỡ vậy đó. Nó không chịu lớn mọi người. Đó. Nghĩa thì Nghĩa thích trồng cây này cây kia, muốn trồng chỗ nào cũng có hết, mà đất thì không có nhiều, cho nên là cứ trồng chen chúc vậy đó. Rồi mỗi năm mỗi tỉa thì hy vọng là nó cũng sẽ sống được. Xong, bạn bón ngón tay xong rồi mọi người. Đó, lấy cái bông bằng rồi gắn vô. Tưởng đâu cũng là cái vết thương cạn cạn thôi, ai ngờ rửa tay ra xong rồi mới thấy một lỗ tay quầy luôn. Trời ơi, hàng chi nó chảy máu quá trời. Mà không sao, đó giờ đứt tay, đứt chân nhiều lần rồi. Cũng thấy không có vấn đề gì, lần này chắc cũng hy vọng là vậy. Còn đây là cái đổ hồng, giờ nó thu hoạch nè. Sau 4 năm thì người ta có những cái quả hồng đầu tiên. Các bạn thấy không? Nhìn rất là ngon nha. Không có sâu bệnh gì hết trơn. Đó. Đây nữa nè. Đó. Chùm này nữa nè. Đó. Những cái quả hồng bự như thế này nè là ngoài shop là thuộc dạng gọi là hồng nhất, hồng nhì rồi đó. Mình không có bón phân bón gì hết mà nó còn được như vậy đó. Ngon lành chưa? Dĩ nhiên cũng có những cái quả nó không có được bự lắm, như cái này nó nhỏ thôi, cái này cũng nhỏ nhỏ thôi, thì nó thuộc loại hồng bán bình thường thôi, không phải là dạt đó, bình thường. Còn cái trái này nhìn thấy vẫn mắc cười, nó biết sao nó ra vậy à. Một cái sự đột biến. Nghe nói là Lan đột biến rồi bán giá cao đúng không? Tôi phải kiểm giá mới được. Đây là cái hồng đột biến giá 10 tỷ chưa bán đó nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi rửa mấy trái hồng này, xong rồi thì chăm cất để tủ lạnh ăn dần. Bây giờ thì Nghĩa sẽ chuẩn bị bữa ăn cho chiều tối ngày hôm nay. Nghĩa sử dụng những nguyên liệu mà Nghĩa tìm thấy từ trong tủ lạnh. Đó là cánh gà mà lần trước Nghĩa nấu cà ri còn dư, rồi sả, ớt và cải Nghĩa hái từ ngoài vườn. Rồi Nghĩa cũng sử dụng bầu khô để nấu canh bầu. Hôm trước nấu canh bầu khô ngon quá cho nên là tiếp tục nấu lần thứ hai. Thấy canh đó ăn bắt quá cho nên là ăn đến nơi chừng nào thì ngán thì thôi. Bây giờ thì mọi người hãy xem coi Nghĩa nấu canh và làm cánh gà như thế nào nha.
Đây là khu vườn trong nhà lưới của Nghĩa nè. Sau gần 2 tháng chăm sóc thì những cây cải, bông cải xanh, rồi bông cải trắng, rồi bắp cải nó đã lên rất là cao rồi. Xanh tươi mơn mởn luôn, nhìn rất là mát mắt. Và mọc xen kẽ trong những cái loại cải mà Nghĩa nó trồng đó là những cái hạt cải nó tự mọc lên đó. Và nó bị che bởi những cây cải mà Nghĩa nó trồng, cho nên là Nghĩa nghĩ là tụi nó cũng không có lớn được. Thế thì Nghĩa ra đây Nghĩa hái những cây cải này vào để chấm với lại gà kho. Ôi, mới vừa nhắc tới thôi đã phát thèm lên rồi. Đó là một cái vị rất là dân dã, nhưng mà Nghĩa sẽ không bao giờ quên, bởi vì Nghĩa có gốc từ nông dân mà. Cho nên đây là những món ăn rất là quen thuộc và yêu thích của Nghĩa. Sau khi nước kho gà gần cạn thì Nghĩa bỏ thêm gừng vào, sau đó đảo đều cho gừng chín. Ôi, cả căn bếp bốc mùi gừng, hành, sả, thơm lừng. Trong cái thời tiết lạnh lạnh như thế này, ăn cơm nóng với gà kho gừng, hành, sả, rồi lấy cải chấm vào nước kho thì trời đất ơi, còn cái gì hơn nữa không? Cuối cùng thì cũng đã nấu xong bữa ăn. Bây giờ thì sẽ dọn ra dĩa, ra tô, rồi trình bày tí xíu cho đẹp mắt, rồi tận hưởng thành quả của mình thôi. Mời mọi người cùng ăn cơm. Hôm nay Nghĩa có các món như sau. Thứ nhất là cơm trắng, chả lụa, rau hái từ vườn. Và đây là món cánh gà kho, sả, gừng, ớt. Nói chung là đủ thứ mấy cái gia vị cứ bỏ vô đây, coi ra như thế nào. Còn đây là tô canh bầu khô nấu với lại giò heo. Rồi, bây giờ thì Nghĩa sẽ thử mấy món Nghĩa làm coi nó làm sao. Giờ thử cơm trước. Cơm mình nấu mà. Đúng là cơm, nó có vị y chang như cơm rồi mọi người. Canh. Hôm trước Nghĩa có nói là canh bầu khô nó có cái vị giống như là măng khô đúng không? Bây giờ thì Nghĩa lại cảm thấy nó giống như là ở miền Tây có củ cải mà muối á, rồi người ta cũng có nấu canh củ cải muối hầm với lại giò heo á, nó cũng giống cái vị gần gần giống vậy mọi người. Giống củ cải muối nhiều hơn là so với măng. Mà dĩ nhiên là củ cải muối thì nó mặn, còn này không có mặn. Đó. Còn món cánh gà này hôm trước là cánh gà mà Nghĩa đã nấu cà ri đó, phần còn lại thì Nghĩa làm món này nè. Vậy nè, vàng ươm không? Đã ha. Thịt kho mềm rồi. Thơm mùi gừng, thơm mùi sả, cay cay của ớt. Ngon quá. Em nghĩ là mọi người biết cái món này rồi đúng không? Nhưng mà thử coi gừng, sả, ớt một lúc coi nó làm sao. Cái vị nó cũng giống như là gà kho gừng hoặc là gà kho sả thôi, nhưng mà vì nó có nhiều cái mùi khác nhau á, nên cũng thú vị đó. Mọi người nấu thử nha. Video ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Nếu mọi người thấy hay, hãy like và subscribe kênh của Nghĩa nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.